Trái đất là hành tinh duy nhất trong hệ mặt trời được biết đến có sự sống. Trong hành trình tiến hóa kéo dài hàng triệu năm của sự sống, mỗi sự ra đời của một loài mới thường đồng nghĩa với sự tuyệt chủng của một loài khác. Vậy loài người, chúng ta, đã được sinh ra như thế nào? Câu chuyện đó bắt đầu từ sự hình thành của dãy Himalaya. Cách đây khoảng 200 triệu năm, tất cả các lục địa trên trái đất liền thành một khối duy nhất, được gọi là siêu lục địa Pangaea, và các đại dương cũng hợp lại thành đại dương toàn cầu Panthalassa. 20 triệu năm sau, lớp vỏ trái đất bắt đầu chuyển động dữ dội, khiến Pangaea bắt đầu tách rời. Đến khoảng 65 triệu năm trước, Pangaea hoàn toàn tan rã, đặt nền móng cho sự hình thành của 6 lục địa và 5 đại dương ngày nay. Trong hàng chục triệu năm sau đó, châu Phi là một vùng đất màu mỡ với rừng rậm rậm rạp, là môi trường sống lý tưởng cho nhiều loài linh trưởng sinh sôi phát triển. Tuy nhiên, khoảng 30 triệu năm trước, mảng kiến tạo Thái Bình Dương di chuyển về phía Tây, trong khi mảng Ấn Độ bắt đầu dạt về phía Bắc và va chạm với mảng Á Âu. Sự va chạm giữa ba mảng kiến tạo lớn này đã tạo nên dãy Himalaya và cao nguyên Tây Tạng. Sự kiện này làm biến đổi hoàn toàn khí hậu toàn cầu. Những cơn gió mạnh chưa từng có xuất hiện, cùng với các mùa gió mùa hình thành. Hệ quả là các dòng khí lưu từ đại dương đến châu Phi không còn mang theo độ ẩm, khiến mùa mưa và mùa khô trở nên rõ rệt. Phần lớn rừng rậm bị thay thế bởi đồng cỏ, buộc tổ tiên loài người phải thay đổi cách sinh sống. Khoảng 8 triệu năm trước, tổ tiên loài người buộc phải rời khỏi cuộc sống trên cây và chuyển xuống mặt đất. Sau hơn 4 triệu năm tiến hóa, loài vượn người Australopithecus afarensis, tổ tiên đầu tiên hoàn toàn đi bằng hai chân, đã xuất hiện. Họ đã quen với việc đi thẳng bằng hai chân, điều này giúp tiết kiệm năng lượng khi di chuyển trên mặt đất và giải phóng đôi tay để mang thức ăn hoặc chăm sóc con non. Hơn nữa, đi thẳng giúp giải phóng đôi tay, và đôi tay sau này đóng vai trò vô cùng quan trọng trong quá trình tiến hóa của con người. Thời gian trôi qua hàng triệu năm, nhiều loài vượn người có khả năng đi thẳng đã xuất hiện tại châu Phi, trong đó có Homo habilis sống trong môi trường khắc nghiệt hơn so với các loài vượn người khác. Trong quá trình tiến hóa, răng của Homo habilis dần trở nên giống con người hiện đại, khiến họ không thể chỉ ăn thực vật và bắt đầu trở thành loài ăn tạp. Việc ăn thịt khiến não của họ phát triển tốt hơn, đồng thời họ biết chế tạo các công cụ thô sơ. Trong 1 triệu năm tiếp theo, băng hà hình thành ở hai cực, khiến lượng nước lớn trên trái đất bị khóa lại ở hai đầu địa cầu, khiến châu Phi trở nên khô hạn hơn. Lúc này, lông mao trên cơ thể trở thành gánh nặng đối với tổ tiên loài người và dần dần biến mất. Homo habilis tiến hóa thành Homo erectus, người đứng thẳng. Họ sở hữu mũi dài giống người hiện đại để làm ẩm không khí hít vào và cơ thể ít lông giúp tỏa nhiệt hiệu quả hơn. Khoảng 1 triệu năm trước, Homo erectus đã biết sử dụng lửa. Trong hàng trăm ngàn năm sau đó, một phần người đứng thẳng di cư về phía châu Á, đến tận miền Nam Trung Quốc và tiến hóa thành Homo sapiens. Một nhóm khác di cư sang châu Âu và trở thành người Heidelberg cùng người Neanderthal. Trong số đó, một nhóm người Heidelberg quay trở lại châu Phi và khoảng 200.000 năm trước, họ gặp phải hạn hán khắc nghiệt đến mức gần như tuyệt diệt. Trong hoàn cảnh sinh tồn khắc nghiệt đó, chỉ những người sáng tạo nhất, thông minh nhất mới có thể sống sót. Dù số lượng ít, những người sống sót đã tiến hóa mạnh mẽ về năng lực thích nghi và trí tuệ. Họ phải suy nghĩ cho tương lai, từ đó phát triển khả năng tưởng tượng, nền tảng của ý thức con người. Năm 1987, các nhà khoa học thông qua nghiên cứu DNA ti thể đã đưa ra giả thuyết rằng tất cả người hiện đại đều có chung một tổ tiên là một người phụ nữ sống tại châu Phi khoảng 200.000 năm trước. Đây là một dấu mốc quan trọng trong lịch sử tiến hóa của loài người và cũng là bước ngoặt lớn trong quá trình nghiên cứu nguồn gốc con người. Theo thời gian, nhiều bí ẩn khác về con người sẽ tiếp tục được hé lộ. Chúng ta là ai? Chúng ta đến từ đâu? Và rồi sẽ đi về đâu? Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé!